Wow, katsu curry của Nhật, nhìn ngon quá. Một trong mấy món mà mình thích nhất mỗi lần đi Bangkok, Thái Lan là order, mà bây giờ có ở nhà rồi, không cần đi Bangkok nữa. Chắc chắn là chắc ở thành phố cũng có chỗ ngon, nhưng mà bây giờ ăn ở nhà rồi còn gì hơn nữa. Yeah. Katsu curry hay còn gọi là cơm cà ri Nhật với heo chiên xù. Đây là món ăn phổ biến trong các nhà hàng Nhật, nhưng mọi người có thể dễ dàng làm tại nhà. Để làm được món này thì trước tiên mình sẽ chuẩn bị cà rốt, khoai tây và hành tây, cắt miếng vừa ăn. Còn về phần thịt thì mình sẽ chọn phần thịt cốt lết, đập dập một chút cho thịt của mình được mềm. Sau đó mình sẽ lăn qua bột mì, trứng và bột chiên xù. Trong thời gian chờ thịt của mình chiên thì mình sẽ làm phần cà ri Nhật. Xào hành tây với một chút dầu cho thơm, sau đó bỏ cà rốt và khoai tây vào xào, thêm một chút nước vào hầm. Khi cà rốt và khoai tây đã chín mềm thì mình sẽ bỏ viên cà ri này vô. Khuấy đều đến khi viên cà ri tan hết là mình đã hoàn thành xong món cơm cà ri Nhật này rồi.
đậu nước vịt. Đậm đà ngon. Có một yêu cầu cho bố nha. Từ giờ chỉ đi ra ngoài tiệm sushi á, đừng gọi cơm cà ri nữa. Ngon hơn nhiều mà đỡ tốn tiền. Ồ, super. Chua tâm dốc. Nếu như vậy thì cứ phải làm đều đều thôi nha. Cái món này là favorite. Thôi, món này 1 tháng là 1 lần thôi. Mập lắm. Ok. Hứa nha, 1 tháng lần nha. Ngon hả? Cảm ơn ngon. Ngon như vậy xong rồi bố. Đó. Xong rồi you are a baby. Đậu Big Mouth rồi. Đâu. Oh. Ăn ngon không? Con thích không? Trời, ăn nguyên cả đĩa kìa. Ăn nhanh nữa. Ăn xong trước nhất nhà luôn. Cho mommy thumbs up không? Uống nước rồi. Có cho mommy thumbs up không? Trời ơi, Thank you. tuyệt vời. Ôi trời ơi, 2 cái chồng lên nhau luôn. Giỏi quá. Cho một thumbs Nhớ. up. Em muốn nó là đâu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.